Xin chào tất cả các bác yêu lan trên mọi miền Tổ quốc. Như vậy là chỉ còn tầm 2 tháng nữa thôi là đến Tết Nguyên đán rồi. Và trong dịp này thì em nhận được rất nhiều những cái câu hỏi các bác về nội dung kích để cho cây lan có thể ra hoa vào cái dịp Tết để chúng ta thực hiện chơi, thưởng thức, và đặc biệt là có những cái chậu lan và có hoa vào cái dịp mà chúng ta cảm thấy rất ý nghĩa trong năm, đó là Tết. Thì em xin làm cái video này để cho tất cả chúng ta cùng nắm được và có thể thử nghiệm. Tuy nhiên cái việc mà kích hoa thì nó phụ thuộc rất nhiều vào cái phần khí hậu của khu vực đấy các bác. Cho nên khi thực hiện làm thì chúng ta cần phải nắm được các cái điều kiện thì từ đấy bông hoa nó mới ra được. Và cũng lưu ý thêm một điều nữa là đối với những cái bông hoa mang tính chất trái mùa, có nghĩa là hoa kích, thì nó sẽ không được tròn trịa về khuôn bông, không được đẹp các bác nhé. Nó chỉ là chúng ta vẫn thưởng thức được cái hương và ra hoa, chúng ta có thể kiểm soát được, chinh phục được cái vấn đề thay đổi cái quy luật sinh trưởng của cây. Mời các bác cùng xem. Như chúng ta cũng biết thì cây phi điệp được gọi là hoa hè, bởi vì theo tính chất tự nhiên của nó, đến mùa hè là cái thời điểm mà cây sẽ ra hoa. Tuy nhiên cái biên độ của nó thì nó dao động từ tháng 4 cho đến tháng 7 là cái thời điểm mà cây sẽ ra hoa nhiều nhất. Tại vì nó phù hợp, nó thích hợp bởi hai yếu tố. Thứ nhất là cái tính chất sinh trưởng của cây mang chất tự nhiên. Cái vấn đề thứ hai là cái yếu tố về khí hậu, đó là cái phần mùa hè là thời điểm mà nắng nóng, cho nên là cái cây nó sẽ hình thành nụ và ra hoa rất là phù hợp. Đó, cho nên là điều đầu tiên muốn nhắc đến các bác nắm được nó là cây hoa hè các bác nhé. Tuy nhiên thì ở một số những cái nơi ví dụ như Lâm Đồng thì nó có một số những cái dòng như là hoa xuân. Hoa xuân thì hoa nó sẽ ra sớm hơn, nếu mà biết căn chỉnh thì nó sẽ cho ra hoa có thể là vào dịp Tết. Điều đấy rất là thú vị. Và đối với anh em ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên cũng như là miền Nam thì cái việc chơi hoa có thể gần như là quanh năm, bởi vì khí hậu ấm hơn khu vực ngoài Bắc. Nhưng mà với anh em ở ngoài Bắc thì việc chơi hoa thì đa phần là theo mùa thôi, hoặc là hoa kích. Đó, thì các bác cùng nắm được cái phần tính chất của cây và điều kiện tự nhiên về khí hậu nó theo khu vực và theo giống cây. Đối với những anh em mà muốn chơi hoa quanh năm và đặc biệt vào những cái ngày lễ Tết thì em chia sẻ lại cái video này, bởi vì nội dung này thì em cũng đã nói rồi. Tuy nhiên đây là cái thời điểm phù hợp để chúng ta có thể kích hoa để chơi vào cái dịp Tết. Cho nên em chia sẻ nội dung này một lần nữa để các bác cùng nắm được nhé. Các bác cũng thấy đây là một cây di linh trắng, hay còn gọi là di linh huyền thoại. Đó, thì cây này cũng là hoa kích các bác ạ. Mắt cách mắt. Đấy, em có thực hiện kích đấy các bác. Đó. Trước thì nó nhiều hoa lắm, nhưng mà em đã ngắt bớt rồi để cho nó tập trung vào những cái bông hoa còn lại. Đây, em đã ngắt khá là nhiều bông, cũng khá sum xuê về hoa đấy các bác. Bởi vì ở cái thời điểm này nó không phù hợp để chơi nhiều hoa, thì chúng ta lựa chọn những cái bông nào mà nó ở trên cây và nó có cái độ thưa thôi, để cho dành cái dưỡng chất còn lại để cho cây nó tiếp tục nó phát triển hệ thống mầm gốc, chứ không phải là chúng ta thực hiện tập trung hết vào chơi hoa. Bởi vì với hoa trái mùa thì nó sẽ lấy cái dưỡng chất của cây khá là nhiều. Chính như vậy cho nên yếu tố đầu tiên em muốn nhắc các bác, đó là khi mà mình chơi hoa thì mình cũng chơi ở cái mức vừa phải, tránh lạm dụng dẫn đến cái tình trạng là cây bị suy các bác nhé. Đấy là cái điều rất là quan trọng, bởi vì chơi hoa là chơi lâu dài, nhiều năm, và đặc biệt chúng ta quan tâm đến cái sự phát triển của cây nữa, chứ không phải là mình hoa. Cho nên khi chơi hoa chúng ta để cái mật độ vừa phải và quan tâm đến cái lực để cây tiếp tục phát triển cho cái mùa tới. Đến ngày hôm nay thì còn hơn 2 tháng nữa là đến Tết âm lịch rồi. Thời gian rất là nhanh đúng không ạ? Thì em chia sẻ
cho các bác cùng nắm được cái cách chúng ta thực hiện kích. Và cái việc đầu tiên các bác quan tâm đến là gì? Đó là chọn cái cây kích. Chọn cái cây mà kích thì nó phải là cái cây mà đã thắt ngọn và đủ thời gian nghỉ. Thời gian nghỉ là cái thời điểm mà cây nó sẽ có cái độ đanh già về thân và nó hoàn thiện được dưỡng chất vào trong cái thân, cho nên thân nó sẽ túm lại, có cái độ đanh của thân, đanh chắc của thân và lá rụng, đúng không ạ? Đối với những cái cây này thì khi chúng ta thực hiện kích thì nó sẽ rất là đảm bảo các bác nhé, rất là đảm bảo luôn. Chứ còn nếu chúng ta kích trên những cái thân mà nó mới chớm thắt ngọn, ví dụ những cây này, các bác chú ý này, nó mới chỉ chớm thắt ngọn thôi thì lá của nó đang còn, đúng không ạ? Lá của nó đang còn màu xanh. Tất nhiên mùa này lá sẽ rất là xấu các bác nhé, lá rất xấu, bởi vì do cái điều kiện khí hậu lạnh dẫn đến là đa phần cây trong vườn em thì cũng đã chớm thắt ngọn rồi. Đây là cái thời điểm để cho cây nó nghỉ, chuẩn bị cho cái mùa tới. Còn là một số những cái tính chất của cây, có những cây nó vẫn chạy ngọn, thì đây chính là cái cây nằm cánh trắng Hà Tĩnh các bác này. Đấy, thì chúng ta quan sát đấy, thì ngọn nó vẫn chạy được, tại vì Hà Tĩnh là một cái cây mà nó có khả năng vượt đông khá tốt. Như vậy cái chúng ta chọn cây thì phải hiểu được cái giống cây, xuất xứ cây, tính chất cây, từ đó chúng ta thực hiện chọn. Những cái cây mà nó đã đanh về thân, đã rụng lá, đã đủ thời gian về nghỉ, đó là những cái cây mà chúng ta sẽ lựa chọn để kích trong cái dịp chơi hoa Tết này. Lựa chọn cây kích thì em khuyên các bác nên lựa chọn những cái cây trưởng thành, đã đảm bảo về nhiều yếu tố, trong đó có lực phát triển của cây. Thì chúng ta kích thì cây sẽ ít bị suy hơn và bông hoa nó cũng sẽ được đẹp hơn. Tránh trường hợp chúng ta sử dụng mà thử nghiệm trên những cái cây mà nó chưa được, thứ nhất là nó chưa trưởng thành, nó là cái Ki 51. Cái thứ hai là lực phát triển của nó chưa được đủ mạnh. Thì khi chúng ta kích trên những cái cây đấy thì nó sẽ làm suy cây, thì thế hệ tiếp theo sẽ không được tốt. Cho nên khi kích chúng ta lựa chọn những cái cây mà nó đảm bảo về cái phần thứ nhất là tuổi của nó, hai là lực của cây là phải đảm bảo nữa các bác ạ. Chứ không phải là chỉ có cái cây nào đã thắt ngọn là chúng ta thực hiện lựa chọn để kích đâu. Khi kích hoa thì chúng ta nên lựa chọn theo thân để thực hiện kích, chứ không phải là kích hàng loạt. Đây là một cái yếu tố quan trọng. Thì từ đấy chúng ta mới xác định cái loại thuốc để chúng ta thực hiện kích. Nó là những cái loại thuốc mà mang tính chất là tiêm trích trực tiếp vào cái thân, tại vì mang tính chất là chủ động. Chứ còn nếu chúng ta thực hiện phun thì nó sẽ có thể lây lan ra nhiều thân trên cái cây đấy, hoặc là nhiều cây trong cái khu vực đấy, thì cái mức độ nó sẽ ảnh hưởng cho cái mùa sau và cũng không đảm bảo được cái tính tốt nhất của nó. Cho nên là nên lựa chọn những cái loại thuốc mà mang tính chất là tiêm trực tiếp vào cây chứ không phải là phun. Em ví dụ như là có thể sử dụng Duy Đỏ hoặc gọi là Duy Pro, hoặc là thuốc kích của Nga, của Mỹ, cũng có thể thuốc của Nhật. Chúng ta thực hiện là gì ạ? Đốt, cách đốt tạo một vết thương có cái độ sâu tầm khoảng độ 1/3 của cái thân, gần giữa đấy các bác, gần giữa thân cây. Có nghĩa là chúng ta sẽ dùng một cái que chọc vào giữa hai cái đốt. Đó. Một cái độ sâu tầm khoảng độ gần giữa thân cây. Sau đó chúng ta thực hiện là bơm thuốc trực tiếp vào. Lượng thuốc khi tràn ra tạo thành giọt trên cái bề mặt, như vậy là ok. Đấy. Thì em cứ sử dụng là đốt, cách đốt các bác nhé. Đốt, cách đốt thì em trích vào, không để cái mật độ nó quá là dày, bởi vì khi quá dày và kết hợp với cái lượng thuốc chúng ta sử dụng nhiều thì nó sẽ làm cho dư về lượng thuốc, nó cũng ảnh hưởng đến cây các bác ạ. Thông qua phần thuốc thì em cũng trao đổi với các bác luôn là chúng ta có loại nào phải dùng loại đấy, chứ không phải cầu kỳ. Kể cả như là Duy Pro, Duy Đỏ hay là Kiki của Mỹ, của Nhật, của Nga đều được cả, chứ không nhất thiết phải là loại này, loại kia. Bởi vì chúng ta có loại nào chúng ta dùng loại đấy, và khi chúng ta dùng chúng ta sẽ quen tay.
khi các bác thực hiện bơm thuốc vào thân cây rồi thì chúng ta nên ngắt nước tầm 2 ngày. Đây là một cái vấn đề quan trọng, bởi vì thông thường nhiều khi các bác thương cây dẫn đến là có thể tưới luôn, hoặc là chỉ sau 1 ngày hoặc vài tiếng là chúng ta thực hiện tưới. Quá trình này nó sẽ làm giảm cái lượng thuốc, có nghĩa là cái hàm lượng nó không đủ, thì khi đấy nó cũng quá trình hình thành nó cũng sẽ gặp khó khăn hơn. Cho nên chúng ta nên để tầm khoảng độ 2 ngày. Và cái điều cốt lõi nữa đó là cái phần chăm sóc. Có nghĩa là khi mà chúng ta đã kích thuốc vào cái thân cây thì chúng ta hiểu một điều là cũng phải kết hợp với cái quá trình mà ngắt nước. Ngắt nước ở đây chúng ta hiểu một cách cơ bản, đó là quá trình mà chúng ta sẽ giảm cái lượng nước tưới vào cây. Nếu như mà quá trình cây cần sự phát triển ở trên một cái phương diện tổng thể, ví dụ như mầm gốc hoặc là đang còn những cái thân nó phát triển, thì chúng ta, hoặc là khu vực quá hanh khô nó thiếu về nước, thì chúng ta có thể phun tưới ở cái phần bề mặt của chậu để cho nó giữ được cái lượng nước, không nhất thiết phải tưới vào cái phần thân cây này. Thì cái thân cây này nên để càng ở trạng thái thiếu nước thì cái quá trình hình thành nụ nó sẽ là càng tốt. Việc hình thành nụ và phát triển nụ thì phụ thuộc rất nhiều vào cái điều kiện khí hậu của khu vực. Nếu mà khu vực nào mà khí hậu mà ấm, có nắng thì quá trình nó sẽ nhanh hơn. Còn khu vực nào mà không có nắng, tất nhiên là không quá lạnh, thì nó sẽ chậm hơn các bác nhé. Cho nên là những bác nào ở khu vực mà có nắng, ấm về khí hậu thì chúng ta có thể áp dụng cái phương pháp này để thực hiện là kích, để có những cái chậu lan để chúng ta thực hiện chơi hoa Tết cho vui. Đối với những nhà vườn mà muốn có những cái bông hoa kích mà đẹp thì em khuyên các bác sau khi kích thì tầm khoảng độ 5 đến 7 ngày thì chúng ta có thể bổ trợ phun một loại phân, đó là 6-30-30. Có nghĩa là chúng ta sẽ tăng cường lân và kali để cho cây, ngoài cái việc mà nó được kích về nụ hoa thì nó lại còn được bổ trợ và nó làm cho cái bông hoa nó đẹp hơn, bền hơn và tròn trịa và khuôn bông hơn. Thì đây là cái phần bổ trợ trong cái việc mà chúng ta sử dụng thêm cái hàm lượng lân và kali cho cây các bác nhé. Trong video này em xin phép dừng lại ở đây. Hy vọng là các bác có được một cái trải nghiệm thú vị trong cái việc mà chúng ta thực hiện kích hoa để chơi hoa Tết. Em xin chào và cảm ơn các bác rất là nhiều. Nếu các bác cảm thấy video hữu ích, có thể like, chia sẻ để nhiều anh em chơi lan cũng có thể nắm được thông tin này. Em xin chân thành cảm ơn và chúc đại gia đình yêu lan thật nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại các bác ở video sau.